Xin chào mọi người. Hôm nay là em sẽ nấu món khoai lang mọi người ha, canh khoai lang. Thì khoai lang em có 2 củ, mình sẽ gọt vỏ, sau đó mình sẽ ngâm trong nước lạnh để cho khoai nó không có bị thâm đen nha. Rồi sau đó thì mình sẽ lẫy từng cục như vậy, mọi người xắt cũng được, nhưng mà lẫy như vậy thì khi mình nấu canh á, thì những cái gốc này nó chín, nó bở ra thì cái nước canh của mình nó sẽ ngon hơn. Em thì có dùng một ít hành phi nha, mọi người có thể dùng tỏi hoặc ba rô tùy mọi người nha. Ai không ăn được thì có thể đổi sang ba rô, còn nếu không cũng được nha mọi người. Rồi mình cho dầu ăn vô son, rồi sau đó mình sẽ cho hành phi vô son luôn nha mọi người. Rồi mình sẽ phi lên cho hành thơm, phi cho hành thơm lên rồi mình sẽ cho khoai vô luôn. Sau khi mình cho khoai vô thì mình để lửa nhỏ nhỏ thôi để cho nó đỡ không có bị cháy ha mọi người ha. Mình cho khoai vô, sau đó là mình sẽ đảo đều, sau đó mình sẽ cho nước lạnh nha mọi người, cho nước rồi nêm nếm bột ngọt hay là hạt nêm. Nhà em thì hiện tại đang dùng bột ngọt nha, bột ngọt, muối, có thể cho thêm một chút đường. Còn nếu không mọi người dùng mà nấu mà nhiều khoai mà ít nước á thì cũng không cần phải cho đường luôn. Cái này thì sẽ tùy cái khẩu vị mỗi gia đình mà mọi người nêm nếm cho phù hợp nha. Rồi như vậy thì chỉ việc đậy nắp lại, đợi cho nó sôi và mình kiểm tra thấy khoai chín là coi như là món canh của mình đã xong rồi mọi người. Rất là đơn giản nha. Cảm ơn mọi người đã xem video.